dù có là vầng trăng nối hai đầu thương nhớ, dù có là biển sông ôm ấp nỗi đau riêng, thì em ơi, trăng vẫn sáng, biển muôn đời là biển cả mênh mông. Thi phẩm gửi em, tác giả Võ Văn Huệ, bút danh Cẩm Lệ, xin trân trọng gửi đến quý vị cùng lắng nghe qua sự thể hiện nghệ sĩ Kim Loan. Dù có là biển sông